Chào mừng các bạn đã đến với kênh An Tuệ Mẫn Audio. Chúc các bạn nghe chuyện vui vẻ. Trên đài cao của chốn hoàng cung nguy nga, màn đêm buông xuống như tấm lụa u sầu trải dài tận chân trời. Ánh trăng lặng lẽ rơi rớt từng tia bạc, phản chiếu bóng hình đơn độc đang quỳ gối nơi bậc đá lạnh buốt. Tiêu Ngữ Ca, thân khoác một dải bạch y đã nhuốm đầy máu. Vết máu thẫm đỏ loang lổ nơi vạt áo trắng như tuyết đầu mùa bị vấy bẩn, mái tóc đen dài rũ xuống, theo gió khuya tán loạn, khẽ lay động theo từng hơi thở yếu ớt. Dẫu thân thể đã rướm máu, ta vẫn ngẩng cao đầu đầy kiêu hãnh. Chỉ là trong đáy mắt, từng tia bi thương như dòng lệ không thể rơi, âm thầm gặm nhấm trái tim rạn nứt. Phía xa, từng hồi trống canh vọng lại từ tháp Thiên Tuyên, như tiếng gọi hồn cho một tình yêu đã mục ruỗng. Tội danh, đầu độc Thái hậu, mưu đồ xoán vị, âm mưu cấu kết phản loạn. Giọng nội giám truyền án vang vọng giữa trời đêm, từng chữ tựa lưỡi dao rạch ngang lòng. Ta khẽ cười nhạt, nụ cười cuối cùng ướt đẫm bi ai. Cả đời này, ta yêu sai người. Hắn, Lăng Uyên, ta đã theo hắn khắp kinh thành, từng vì hắn học cưỡi ngựa, học múa kiếm, chịu bao roi phạt của thái sư chỉ vì lén trộm tấu chương giúp hắn. Ngày hắn thân cô thế cô, ta là người duy nhất đứng giữa triều đình cầu xin phụ thân nâng đỡ. Ngày hắn bị thương nơi chiến trường, ta chẳng quản sống chết, lén cưỡi ngựa vượt biên tìm y sư, cả người nhiễm phong hàn suýt mất mạng. Từng nắm xôi hắn đói, từng tấm áo ấm hắn lạnh, đều là tay ta khâu vá. Vậy mà, khi hắn trở thành đế vương, khi quyền khuynh thiên hạ nằm trong tay, người hắn chọn sánh vai lại là Tiêu Ngữ Phủ, tỷ tỷ ta. Ta vẫn im lặng, chưa từng tranh giành. Chỉ xin một điều nhỏ nhoi, đừng để tỷ ấy phải gả làm phi. Vì ta biết, trái tim hắn vốn không thuộc về ta. Thế nhưng hắn lạnh lùng phán: ngươi là thứ nữ, không xứng bước vào hậu cung, nàng ấy mới là mệnh phượng hoàng. Từng lời như đâm thẳng vào tâm can. Ta lui về hậu điện, tự cười giễu, nhưng tình cảm chẳng thể dứt. Vẫn ngày đêm sắc thuốc cho Thái hậu, vẫn đích thân mang đến tẩm cung. Chén thuốc ấy, ta đã thử trước, vậy mà cuối cùng, người ngã xuống lại là Thái hậu, còn ta, thành tội nhân. Không ai điều tra, không ai chất vấn. Ngay cả hắn, cũng chưa từng hỏi ta một câu. Chỉ đứng nơi cao nhất hoàng điện, giọng trầm lạnh lẽo: Tiêu Ngữ Ca, tội phản nghịch, giết Thái hậu, mưu soán ngôi, xử trảm vào giờ tí. Trái tim ta, vụn vỡ. Gió đêm lùa qua vạt áo rách, bên dưới là hàng trăm ánh đuốc lập lòe, là dân chúng reo hò nhìn tội nữ bị xử tử. Nếu có kiếp sau, ta thì thầm, giọng như cho tàn giữa gió lớn: ta nguyện không quen biết chàng. Một giọt lệ cuối cùng cũng rơi xuống. Giọt lệ ấy hòa cùng máu nơi khóe môi, rơi xuống nền đá lạnh, tạo thành một vết son loang lổ giữa đêm đen vĩnh viễn không thể xóa nhòa. Thân thể ta đổ xuống, âm thanh va chạm lạnh lẽo, ý thức trôi dạt như chiếc lá bị cuốn vào vòng xoáy của số phận. Trong khoảnh khắc ấy, giữa ranh giới sinh tử, ta thấy một luồng ánh sáng chói lòa. Mùi hương gỗ đàn hương dịu nhẹ thoảng qua, âm thanh hỗn độn mờ nhạt bên tai. Trái tim đang ngừng đập bỗng đập trở lại rất khẽ, rất chậm. Ánh sáng chiếu qua mí mắt, ta thở hắt ra một hơi. Khi mở mắt, điều đầu tiên ta nhìn thấy là bức rèm chướng thêu hoa mai trắng, họa tiết chỉ có ở khuê phòng phủ thừa tướng, năm ta 16 tuổi. Tim ta siết chặt. Ánh mắt đảo quanh phòng, mọi thứ đều quen thuộc một cách đáng sợ. Từ bàn trang điểm gỗ lim khắc hoa, chiếc gương đồng cũ kỹ đến cái lọ sứ ta từng làm vỡ rồi giấu dưới tủ. Ta đứng bật dậy, bàn tay run lên không thể tin nổi, vội vàng chạy đến trước gương đồng. Trong gương là một gương mặt thiếu nữ thanh tú, trong sáng, chưa từng dính bụi trần, chưa từng trải qua tang thương. Gương mặt của chính ta khi còn chưa vào cung. Môi ta run rẩy, từng chữ thoát ra đầy kinh ngạc: ta quay về rồi sao? Một cơn gió mạnh thổi tung cửa sổ. Ngoài kia, tuyết đang rơi, cánh tuyết đầu mùa nhẹ như lông vũ, rơi trắng mái ngói, phủ trắng sân đình. Đêm nay, hoa tuyết lại nở, như chứng nhân cho một sinh mệnh được hồi sinh. Ta siết chặt tay, móng tay cắm vào lòng bàn tay mềm yếu, cảm nhận rõ ràng từng mạch máu đang chảy dưới da. Lão thiên gia, ta cười khẽ, đôi mắt đẫm lệ nhưng sáng rực, đã cho ta một cơ hội thì ta nhất định sẽ không phụ. Bầu trời vẫn phủ đầy tuyết trắng. Tuyết rơi lặng lẽ trên từng nhành mai trước hiên phòng, tựa như chưa từng vấy bẩn thế gian. Trong căn phòng cũ nơi khuê các phủ thừa tướng, ta ngồi trước gương đồng, đôi mắt trong vắt dõi theo hình bóng thiếu nữ trong gương là ta, nhưng cũng là một ta của quá khứ đã quá xa rồi. 16 tuổi là khi ta chưa từng bước vào cung, chưa từng trở thành chắc phi, chưa từng quỳ gối dưới đài Thiên Tuyên với trái tim vỡ nát và máu rỉ ra từng hơi thở. Ta đặt tay lên gương, nhẹ nhàng vuốt lấy má mình, như sợ chạm mạnh sẽ làm vỡ tan giấc mộng kỳ lạ này. Không phải mộng. Cơn đau nơi lồng ngực vẫn còn đây, và ánh mắt phản chiếu trong gương cũng không còn là ánh nhìn non nớt, mà đã là ánh mắt từng lăn qua máu, từng bước qua phản bội, từng chết đi một lần. Một tiếng gõ cửa khe khẽ vang lên. Tiểu thư, ngươi tỉnh rồi sao? Là giọng Tử Lâm. Tim ta khẽ run. Tử Lâm lúc này vẫn còn sống. Hốc mắt ta bất giác cay xè.
Kiếp trước, Tử Lâm vì bênh vực ta mà bị đánh chết trong cung lạnh lẽo, máu loang cả nền tuyết. Ta không quên, cảnh tượng đó hằn sâu vào ký ức ta hơn bất cứ điều gì. Vào đi, ta cất giọng, cố giữ cho âm thanh không run rẩy. Cánh cửa gỗ hé mở, cô gái nhỏ mặc áo tơ xanh bước vào, khuôn mặt trẻ trung đầy nét ngây thơ. Vừa thấy ta, mắt cô sáng lên như ánh nến trong đêm, reo vui. Tiểu thư, cuối cùng người cũng tỉnh rồi. Hôm qua người sốt mê man, dọa nô tỳ sợ chết khiếp. Ta đưa tay ôm lấy Tử Lâm, gò má tựa nhẹ lên vai cô, thì thầm như gió. May mà còn kịp nhìn thấy muội. Tử Lâm đỏ mặt, ngơ ngác. Tiểu thư, người sao vậy? Ta buông tay ra, ánh mắt thâm trầm khẽ lướt qua gian phòng, giọng nhẹ mà lạnh. Không sao, Tử Lâm, muội giúp ta thay y phục. Ta muốn đến chào phụ thân và gặp Tiêu Ngữ Phủ. Ánh mặt trời yếu ớt xuyên qua tầng mây, rải một lớp vàng nhạt lên bậc đá cẩm thạch dẫn vào sảnh trước. Hương trầm nhẹ nhàng tỏa khắp gian chính điện phủ thừa tướng, nơi 3 thế hệ Tiêu gia từng bước lên vinh quang và cũng là nơi từng đẩy ta vào vực sâu danh lợi. Ta khoan thai bước vào, y phục màu nguyệt bạch thêu mai trắng tinh tế, mái tóc búi nhẹ cài châm ngọc xanh nhạt. Dáng người yểu điệu như liễu trước gió, nét mặt thanh lệ như nước mùa thu, chỉ có đôi mắt là lặng lẽ, lạnh hơn cả tuyết rơi ngoài cửa. Phụ thân ta, Tiêu tướng quân, một người mặt mày nghiêm nghị, râu dài đến ngực, đang ngồi uống trà cùng một vài khách quý. Nghe thấy tiếng bước chân, ông ngẩng đầu, vừa thấy ta, ánh mắt hiện rõ nét ngạc nhiên. Ngữ ca, con tỉnh rồi sao? Ta khẽ cúi đầu, lễ nghi đầy đủ. Phụ thân. Tiêu tướng quân gật đầu, nhìn kỹ một lúc rồi chau mày, khí sắc con có vẻ tốt lên rồi. Mấy ngày nay khiến cả phủ lo lắng. Ta mỉm cười nhẹ, đa tạ phụ thân quan tâm. Phía sau, một giọng nữ nhẹ nhàng vang lên. Muội muội, sao lại không nghỉ ngơi thêm vài ngày? Vừa mới khỏi bệnh đã vội vã đến đây. Ta quay lại. Kẻ đó bước ra từ hậu sảnh, khoác trên người bộ y phục màu hồng đào, tóc búi cao cài châm phượng vàng. Gương mặt trái xoan, làn da trắng mịn, ánh mắt long lanh như nước hồ thu. Tiêu Ngữ Phủ. Tỷ tỷ cùng cha khác mẹ của ta, cũng là người từng cướp đi mọi thứ ta có, tình thân, địa vị, danh tiết và cả tình yêu. Trong kiếp trước, ta từng coi nàng ta là tỷ tỷ thật sự, từng che chở, từng nhường nhịn. Để rồi chính nàng ta dắt tay Lăng Uyên vào vũng máu của ta, đẩy ta vào địa ngục, từng bước cướp lấy tất cả. Hiện tại gặp lại, gương mặt ấy vẫn như xưa, nhưng ta đã không còn là kẻ bị lừa nữa. Ta bước đến gần, mỉm cười dịu dàng đến mức khiến người khác không đề phòng. Tỷ tỷ, ta đã lâu không được nhìn thấy tỷ trong dáng vẻ ôn nhu như vậy, đẹp quá. Tiêu Ngữ Phù thoáng giật mình, rồi cũng mỉm cười đáp, muội vẫn còn yếu, không cần phải gắng sức đâu. Không sao, ta đáp nhẹ, ánh mắt lướt một vòng, ngừng lại trên châm phượng của nàng ta. Rồi ta cúi người như thể tình thân gắn bó. Năm nay, ta muốn xin phụ thân một việc, ta muốn được rút khỏi danh sách tuyển cung. Cả sảnh lặng ngắt. Phụ thân ta nắm chặt chén trà, ngẩng đầu cau mày, Ngữ ca, con nói cái gì? Tiêu Ngữ Phù cũng thoáng biến sắc, ánh mắt dao động. Ta thản nhiên nhìn cả hai, cất giọng chậm rãi nhưng cương quyết. Kiếp này, con không muốn vào cung, không muốn gả cho ai vì lợi ích, vì mưu đồ, vì danh phận. Con chỉ muốn sống bình an, dưỡng mẫu thân và tự chọn cuộc đời mình. Tử Lâm đứng phía sau ta, lặng người. Phụ thân ta giận dữ, chưa kịp quát thì Tiêu Ngữ Phù đã bước lên, nhẹ giọng nói. Phụ thân, hay là cứ để muội ấy nghỉ ngơi vài hôm rồi tính tiếp. Dù sao, thân thể muội ấy cũng chưa hoàn toàn hồi phục. Ta khẽ nghiêng đầu, nhìn thẳng vào mắt tỷ ấy, nhẹ giọng. Đa tạ tỷ tỷ, ta biết tỷ luôn thay ta suy nghĩ. Ánh mắt chúng ta chạm nhau, ánh lửa ngầm lóe lên giữa băng tuyết yên bình. Từ khi trở về từ cõi chết, ta không còn là tiểu thư ngây thơ năm nào. Nụ cười ta vẫn nhẹ, ánh mắt vẫn nhu hòa, nhưng ẩn sâu dưới tầng xương mỏng ấy là băng tuyết lạnh lẽo của một linh hồn từng trải qua phản bội và máu tanh. 3 ngày sau khi ta tuyên bố rút khỏi danh sách tuyển cung, một tin tức như lưỡi kiếm chém xuống phủ thừa tướng. Chiêu vương Lăng Uyên, người nổi danh là chiến thần phương Bắc, hồi kinh. Hắn thắng trận, khải hoàn trở về, hoàng đế ban thưởng ngự yến tại điện Thiên Minh. Một phần các gia tộc quyền quý được mời đến, trong đó có cả Tiêu gia, gia tộc có 2 tiểu thư đều từng nằm trong danh sách tuyển cung. Tin tức lan đi như gió, thổi bùng lên những âm mưu và suy tính. Buổi ngự yến tại điện Thiên Minh, ánh chiều tà phủ lên mái ngói lưu ly ánh vàng rực rỡ. Những đóa mẫu đơn lớn rộ sắc bên bậc thềm, hương thơm ngào ngạt theo gió bay vào trong điện. Ta bước theo đoàn người của phủ thừa tướng, trên người là xiêm y màu khói lam, thắt lưng buộc nhẹ bằng dải lụa xanh biếc, tóc chỉ cài một cây châm ngọc đơn giản. So với những tiểu thư được trang điểm kỹ càng xung quanh, ta như một đóa mai trắng lặng lẽ giữa rừng hoa đỏ rực, đơn sơ, thanh khiết nhưng nổi bật lạ thường. Tử Lâm khẽ nói bên tai ta, tiểu thư, nghe nói Chiêu vương đã đến rồi, người đang ở trong điện tiếp khách. Ta gật nhẹ, mắt nhìn thẳng phía trước, không một chút chần chừ, không một nhịp tim loạn. Mãi đến khi cánh cửa điện Thiên Minh mở ra và người ấy xuất hiện. Hắn, Lăng Uyên.
Vẫn vóc dáng cao lớn ấy, vẫn bộ giáp bạc ánh lên dưới nắng chiều. Gương mặt hắn sắc nét như được điêu khắc từ băng lạnh, sống mũi cao, ánh mắt như hồ sâu tĩnh lặng. Trên người hắn là uy phong của kẻ vừa thắng trận trở về, mang theo hào quang khiến vạn người cúi đầu. Tiêu Ngữ Phủ đứng cạnh ta, ánh mắt thoáng lóe sáng. Muội muội, chính là chàng ấy, Chiêu Vương. Thật là một nhân vật phi phàm, không trách gì hoàng thượng yêu ái. Ta cười khẽ, đúng là phi phàm. Đúng là phi phàm, đến cả phản bội cũng dứt khoát như vung kiếm. Lăng Uyên vừa bước vào điện, đám đông quý tộc liền khẽ rì rầm. Nhưng trong khoảnh khắc ánh mắt hắn quét qua mọi người, hắn dừng lại. Dừng lại ngay khi ánh mắt hắn chạm vào ta. Thời gian như ngừng trôi. Ta đứng đó, ánh mắt bình thản như mặt hồ đầu thu, chỉ hơi cúi người hành lễ, không một tia rung động. Tham kiến Chiêu Vương. Chỉ 4 chữ lễ nghi đầy đủ, giọng nói trong trẻo nhưng xa cách. Lăng Uyên nhíu mày, ánh mắt sâu thẳm khóa chặt lấy ta, như đang cố gắng lục tìm trong trí nhớ tại sao ta rõ ràng hắn chưa từng gặp qua lại khiến hắn cảm thấy vô cùng quen thuộc. Từng nét mặt, từng ánh nhìn, từng cái nghiêng đầu đều khiến hắn cảm thấy như đã từng khắc sâu vào tim. Cô nương, là tiểu thư nhà ai? Hắn hỏi, giọng trầm thấp như gió lùa qua hồ tuyết. Ta khẽ nhếch môi, nụ cười thanh nhã nhưng xa xăm. Dân nữ họ Tiêu, khuê danh Ngữ Ca, là thứ nữ phủ thừa tướng. Lăng Uyên đứng bất động một lúc, hắn lặng lẽ quan sát ta một lần nữa. Có gì đó trong tim hắn như vừa bị kéo dậy nhưng quá mơ hồ. Ta cúi đầu hành lễ lần nữa, rồi lùi lại, không dây dưa thêm một lời. Cả điện Thiên Minh bỗng trở nên yên ắng lạ thường. Tiêu Ngữ Phủ bên cạnh ta nắm chặt khăn tay. Nàng ta đã quen với ánh nhìn ngưỡng mộ của Lăng Uyên, nhưng giây phút ấy, rõ ràng hắn chỉ nhìn một người. Tiệc rượu dần vào cao trào, tiếng đàn sáo réo rắt vang lên bên cạnh khúc vũ đạo nhẹ nhàng, mỹ nhân khoe sắc giữa sảnh điện lộng lẫy ánh vàng. Mỗi người đều bận bịu xã giao, nâng chén, nói cười, chẳng mấy ai để ý đến thứ nữ im lặng ngồi ở cuối bàn ta. Ngoài mặt, ta chỉ lặng lẽ uống trà, cúi đầu thưởng thức món canh nấm tuyết hoa, nhưng đôi mắt lại không bỏ sót bất kỳ ánh nhìn nào quanh bàn tiệc. Nhất là ánh mắt đang không ngừng liếc về phía ta từ chỗ Tiêu Ngữ Phủ. Nàng ta ngồi phía đối diện, cách một vòng bàn tròn, xiêm y hồng nhạt kết kim tuyến tỏa sáng dưới ánh đèn, cổ tay đeo vòng ngọc bích, môi đỏ như son, nụ cười nhu hòa khiến người ngoài nhìn vào đều thấy nhu mì đoan trang. Thế nhưng ta biết rõ sau lớp mặt nạ đó là gì. Tiếng đế giày nhẹ nhàng vang lên, một cung nữ đến bên tai nàng ta thì thầm điều gì đó. Ngữ Phủ khẽ gật đầu, rồi đột ngột đứng dậy, cất giọng dịu dàng nhưng đủ để cả bàn nghe thấy. Thưa hoàng thượng, thần nữ xin được dâng khúc vũ chúc mừng Chiêu Vương khải hoàn, cũng mong mượn chút tài mọn làm vui lòng chư vị trong yến tiệc đêm nay. Tiếng tán thưởng vang lên, các vị quan lớn gật đầu cười mỉm, hoàng đế cũng gật đầu cho phép. Chiêu Vương, Lăng Uyên chỉ hơi gật đầu một cái, rồi lại rót rượu. Âm nhạc vang lên. Ngữ Phủ bước ra giữa điện, tà váy thướt tha lướt nhẹ như sương khói, động tác uyển chuyển như liễu rủ ven hồ, mỗi bước nhảy đều toát lên vẻ yểu điệu đoan trang. Thế nhưng ánh mắt nàng ta không hề nhìn về phía hoàng đế, mà là Lăng Uyên. Mỗi vòng xoay, mỗi cái liếc nhìn, mỗi nụ cười khẽ đều hướng về phía hắn. Ta nâng chén trà lên, khẽ mỉm cười, biết rõ mục đích của màn biểu diễn này. Ngữ Phủ chưa từng cam tâm để ta xuất hiện trước mặt Lăng Uyên, đặc biệt là khi hắn đã nhìn ta đầu tiên. Vũ khúc kết thúc, tiếng vỗ tay vang lên rộn rã. Ngữ Phủ thở nhẹ, cúi người hành lễ. Lăng Uyên khẽ gật đầu, vũ nghệ không tệ. Chỉ 3 chữ, không hơn. Ngữ Phủ trở về chỗ ngồi, môi vẫn mỉm cười dịu dàng, nhưng ta nhận ra ngón tay nàng siết chặt khăn lụa trong tay. Ta đặt chén trà xuống, lên tiếng. Tỷ tỷ thật khéo, mỗi bước vũ đều mang theo ý tình, đến ta nhìn còn cảm thấy động lòng, không trách được Chiêu Vương khen ngợi. Ngữ Phủ hơi nghiêng người, nụ cười đậm thêm. Muội muội quá lời, muội chẳng phải vẫn luôn giỏi khen người sao? Chẳng qua muội hôm nay y phục giản đơn, sợ là không ai để ý tới mất. Ta cười nhẹ, ánh mắt vẫn không rời nàng. Ta vốn chỉ là thứ nữ, làm sao sánh được với dáng vẻ đoan trang của đích tỷ. Được nhìn tỷ tỏa sáng như hôm nay, ta thấy cũng đủ mãn nguyện rồi. Câu nói không nặng không nhẹ, như dòng suối mát nhưng ẩn bên dưới là lớp băng sắc lạnh. Ngữ Phủ cứng người trong thoáng chốc, sau đó lại khẽ cười. Muội muội thật biết nói đùa. Ta chỉ nhẹ mỉm cười. Trong khoảnh khắc, ánh mắt hai người lại chạm nhau giữa bao nhiêu ánh đèn lung linh của cung điện hoa lệ. Một trận gió nhẹ lướt qua khe cửa, lay động rèm lụa. Giữa yến tiệc náo nhiệt, mùi hương đèn trầm phảng phất, nhưng không che nổi mùi thuốc súng đang âm thầm lan ra từ 2 đóa hoa mai, một đã nở, một đang ngấm ngầm trổ búp chờ ngày vươn dậy. Yến tiệc vẫn tiếp diễn trong tiếng đàn sáo du dương, ánh nến lung linh phản chiếu lên váy áo lộng lẫy của các quý nữ. Ta khẽ nghiêng người, nâng chén trà nhưng bất ngờ, Tiêu Ngữ Phủ bước đến, vờ như vô tình va phải. Muội muội, cẩn thận, trà nóng đấy. Tiếng nàng ta đầy vẻ lo lắng, nhưng nơi khóe môi lại thoáng qua một nụ cười không giấu nổi. Chén trà nóng hắt thẳng lên vạt áo trước của ta. Tấm áo lụa mỏng ướt sẫm,
cảm giác bỏng rát lan ra từng sợi vải. Ánh nhìn xung quanh bắt đầu xôn xao. Một cung nữ bước tới, thì thầm, trong cung có phòng nghỉ dành cho quý nữ phía sau điện, tiểu thư có thể đến đó thay y phục. Ta gật đầu, quay người rời đi cùng Tử Lâm. Nhưng lúc lướt qua Tiêu Ngữ Phù, ta bắt gặp trong đáy mắt nàng ta một tia hả hê rất rõ ràng. Động tác cố ý ấy quá vụng về, quá gượng ép. Phòng nghỉ phía sau điện yên tĩnh, chỉ có hương hoa nhàn nhạt lẫn trong gió nhẹ. Nhưng khi vừa đặt chân vào, ta lập tức dừng lại. Tử Lâm, muội có ngửi thấy gì lạ không? Tử Lâm cau mày, hình như là hương lan trộn với hổ phách, nhưng có gì đó nồng quá. Ta híp mắt, sắc mặt trầm xuống. Mùi hương này từng xuất hiện trong hậu cung, trong những đêm hoan lạc đầy dối trá, là hương liệu dẫn dược dùng để kích thích tình dược. Ngay khi ấy, có tiếng bước chân nhẹ vang lên bên ngoài. Ta ra hiệu cho Tử Lâm giữ im lặng, rồi nấp sau bình phong. Cánh cửa mở ra. Tiêu Ngữ Phù bước vào, nét mặt tươi cười, tay cầm một hộp gấm. Muội muội, tỷ mang y phục đến cho muội thay đây. Không có tiếng đáp lại. Nàng ta bước vào sâu hơn, cẩn trọng nhìn quanh. Khi tay nàng vừa đặt lên mặt bàn, ta lập tức từ phía sau ập ra, giật giải lụa thắt tay nàng ta, đẩy ngã xuống giường. Muội làm gì vậy? Nàng ta hoảng loạn hét lên. Ta nhìn thẳng vào mắt nàng, môi khẽ nhếch cười. Không phải tỷ nên là người đặt câu hỏi sao? Ngay lúc ấy, một nam tử trẻ mặc xiêm y diêm dúa bước vào, ánh mắt lả lơi, bộ dạng bất chính là kẻ mà nàng ta đã dàn xếp để vào nhầm phòng ta, nhằm vu oan ta tư tình cùng hắn. Nhưng khi hắn vừa mở cửa, trước mắt hắn lại là Tiêu Ngữ Phù bị trói chặt trên giường, sắc mặt đỏ bừng vì dược phát tác. Tiêu tiểu thư, rồi nhào đến vồ lấy nàng ta. Tiêu Ngữ Phù thét lên, giãy giụa như phát cuồng. Cùng lúc đó, nô tỳ của nàng ta đã chạy đi gọi người theo đúng kế hoạch ban đầu. Cánh cửa bật mở. Quan viên, cung nhân, thậm chí cả hoàng thượng và Chiêu Vương cũng kéo đến vì nghe nói có biến trong hậu điện. Cảnh tượng hiện ra trước mắt Tiêu Ngữ Phù bị trói, áo xộc xệch, mặt mày thất sắc, cạnh nàng là một nam tử đang quỳ rạp, còn ta thì đứng một bên, ánh mắt bình thản như chưa từng liên quan. Ta cúi đầu hành lễ, chậm rãi nói: Phụ thân, hoàng thượng, thần nữ bị đổ trà, được chỉ dẫn đến phòng này để thay y phục. Không ngờ lại thấy tỷ tỷ và vị công tử kia ở đây. Tiếng xì xào nổi lên khắp hành lang. Không ai ngờ một tiểu thư danh giá như Tiêu Ngữ Phù lại rơi vào cảnh tượng thế này. Hoàng thượng nổi giận, cho người điều tra. Hương dược cùng khăn lụa đặc chế trong người nàng ta đều bị phát hiện. Tiêu Ngữ Phù, tiểu thư lại dám tư thông, làm loạn hậu điện. Nay ban hôn người với Lưu Thế Tường, con trai của Lễ Bộ thị thư. Tiêu Ngữ Phù gào lên như kẻ điên. Không, là Ngữ ca gài ta, là nó, là con tiện nhân đó. Nhưng đã không còn ai tin nàng nữa. Chiêu Vương không nói gì, ánh mắt hắn nhìn ta rất lâu không giận, không cười, chỉ là trầm mặc và sâu lắng đến kỳ lạ. Từ khoảnh khắc ấy, ta cảm nhận rõ một điều, ánh mắt của hắn sẽ không dễ dàng rời khỏi ta nữa. Trong lúc hỗn loạn đã dần lắng xuống, đoàn người lần lượt lui về yến điện. Ta cũng lặng lẽ quay bước, dáng vẻ vẫn đoan trang điềm tĩnh, như thể mọi biến cố vừa rồi chưa từng chạm đến tâm trí. Dưới hành lang có mái hiên che phủ, ánh nến từ xa hắt lại lờ mờ. Phía trước, một bóng người bước chậm rãi về phía ta. Tề Vương, vị vương gia nổi tiếng ăn chơi vô độ, đệ ruột của Chiêu Vương. Nhưng trái ngược với bề ngoài buông thả, ánh mắt hắn lại lạnh như hồ thu, sâu không thấy đáy. Hắn đi lướt ngang qua ta, không chào hỏi, không dừng chân, chỉ hơi nghiêng đầu, khóe môi nhếch lên một tia cười nhạt, giọng nói trầm thấp vang lên, chỉ đủ cho một mình ta nghe thấy. Tiêu nhị tiểu thư, hôm nay diễn rất khéo. Ta không quay đầu, cũng không đáp lại, chỉ hơi nghiêng mắt, môi cong nhẹ, cười như không cười. Tề Vương tiếp tục bước đi, tiếng bước chân thong thả. Trong đáy mắt hắn như thoáng hiện lên một tia thích thú, tựa hồ vừa bắt gặp một đóa mai nở giữa tiết xuân tàn, khiến lòng sinh ra đôi phần tò mò khó giải. Hôm sau, khi ta cùng Tử Lâm rời phủ để đi dâng hương ở chùa Trúc Sơn, nơi các tiểu thư khuê các thường lui tới lễ Phật cầu an, một chiếc kiệu xa hoa dừng trước cổng chùa. Tề Vương bước xuống, vẫn là dáng vẻ phong lưu buông thả, áo choàng thêu mây nhẹ lay trong gió. Hắn bước lại gần, như tình cờ gặp mặt, nhưng ánh mắt không giấu nổi ý cười. Duyên phận quả thực kỳ lạ. Bổn vương nghĩ, trong kinh thành này, người có thể khiến bổn vương tự nguyện rời khỏi Tử lâu đến tận chùa chiền, e rằng chỉ có Tiêu nhị tiểu thư. Ta khẽ cúi đầu, ánh mắt không rời khỏi nén nhang trong tay. Vương gia nói đùa rồi, thần nữ chỉ là kẻ tầm thường, há đâu dám nhận vinh hạnh ấy. Tề Vương hơi nhướng mày, giọng cười nhàn nhạt. Lần đầu thấy một người bình thản bước giữa bẫy mà không rối loạn, lại còn quay ngược tình thế, bổn vương không thể không bội phục. Nàng thú vị hơn bất kỳ kẻ nào trong cung cấm này. Ta không đáp, chỉ quay người bước vào chùa. Nhưng khi đi ngang qua hắn, giọng nói ấy lại vang lên, thấp, nhẹ, nhưng đầy ẩn ý. Bổn vương sẽ còn gặp lại nàng, không phải vì triều chính, mà vì muốn hiểu rõ rốt cuộc nàng là ai. Ta dừng chân nửa giây, rồi bước tiếp, không quay đầu lại. Đêm phủ xuống hoàng thành. Trong điện Thiên Vũ, Chiêu Vương Lăng Uyên ngồi bên bàn,
tay cầm quyển binh thư nhưng ánh mắt vô định.